Xin chào các bạn, trên tay của mình đây là hai chiếc đồng hồ định vị trẻ em. Một con là KitKare S8, một con là 360 KidsWatch E1. Thì con E1 này mình cũng đã chia sẻ cho các bạn trong cái video trước rồi. Và mình cũng đã dùng cái con E1 này trong khoảng hơn 3 tháng nay rồi, thấy rất chi là ok. Còn đối với con S8 này thì mình cũng mới mua về trải nghiệm được khoảng hơn một tuần nay. Và hai con này giá thành của nó gần tương đương nhau, nó khoảng hơn 2 triệu đồng. Và với hai con này làm rất nhiều phụ huynh băn khoăn không biết là nên mua con nào cho con em của chúng ta. Và trong cái video này mình sẽ làm một cái video nhỏ để chia sẻ so sánh giữa hai con S8 và cái con E1 này, để các bậc phụ huynh có căn cứ để chúng ta lựa chọn cho con em chúng ta một cái đồng hồ định vị tốt nhất. Rồi, chúng ta hãy cùng bắt đầu. Đầu tiên mình sẽ so sánh về cái kích thước của hai con đồng hồ này. Thì về kiểu dáng, hình dáng thì các bạn nhìn thấy đây, hai con này nó tương đương nhau. Thì các bạn thấy là ở bên hông của nó thì cũng đều có cạnh khe sim này, đằng sau thì cũng đều có chân sạc, nó cũng tương đương nhau. Bên hông bên tay phải thì có một cái nút nguồn và một cái loa. Với con S8 ở phía trên bên trái thì nó có thêm một cái camera và cái lỗ mic đây. Còn cái con E1 thì cái lỗ mic ở phía dưới. Thì đối với đồng hồ, nhất là đồng hồ trẻ em, thì mọi người mong muốn là một cái đồng hồ nó nhỏ gọn, đúng không ạ? Thì các bạn thấy là cái kích thước của nó như nhau rồi. Thế nhưng mà bề dày của nó thì các bạn nhìn thấy ở đây, hai con này thì mình thấy rằng là cái con S8 có vẻ nó dày hơn so với cái con E1. Ở đây mình sẽ dùng một cái thước, mình sẽ đo. Mình đo con S8 này trước nhá. S8 là 16,2 mm. 16,2 mm nhá. Bây giờ mình sẽ đo con E1 15,8. Như vậy là con E1 nó mỏng hơn một chút so với cái con S8. Và với cái tiêu chí đồng hồ cho trẻ em thì cố gắng mỏng nhất, thì mình sẽ cho cái con E1 này là 1 điểm. Tiếp theo chúng ta sẽ so sánh về cấu hình của hai con này. Thì theo như công bố của nhà sản xuất thì hai con này nó có cấu hình như sau. Thứ nhất, về CPU thì hai con này đều dùng chung CPU, có cái mã là SL8521E. Thứ hai là về bộ nhớ ROM bên trong thì con S8 này có bộ nhớ lớn hơn so với cái con E1, đó là 4GB, còn con E1 nó chỉ có 512MB thôi. Tuy nhiên với cái đồng hồ định vị trẻ em ấy thì mình thấy bộ nhớ lớn hay nhỏ mình thấy nó không quan trọng lắm. Bởi vì sao? Bởi vì người sử dụng không được cài thêm các cái phần mềm thêm vào đồng hồ nữa, nên là cái việc nó lớn hay nhỏ nó không quan trọng. Về camera thì các bạn thấy là với cái con S8 này nó có hai camera nhé, một camera ở mặt trước đây và một camera ở bên hông đây. Còn đối với con E1 nó chỉ có duy nhất một camera thôi. Về định vị thì hai con này nó tương đương nhau, nó đều định vị được bằng công nghệ LBS Wi-Fi. Nó chỉ khác nhau một chút, đó là con S8 thì dùng định vị vệ tinh GPS, còn đối với cái con E1 thì dùng định vị vệ tinh GLONASS. Về dung lượng pin thì cái con S8 này có dung lượng là 920 mAh, còn đối với cái con E1 thì dung lượng nhỏ hơn, chỉ 800 mAh thôi. Tuy nhiên mình test ở cái chế độ chờ, có nghĩa là khi mà mình sạc đầy pin hai con này và mình cứ để nguyên như vậy, mất khá nhiều thời gian, khoảng 4 ngày hai con mới hết pin. Có nghĩa là hai con gần như là nó chỉ xem nhau trong khoảng 4 ngày thôi là đã hết pin rồi, chứ không phải là con S8 này thời gian nó cao hơn nhé. Mặc dù pin lớn hơn nhưng mà thời gian mình thấy là nó cũng chỉ xem so với cái con E1 này thôi. Ngoài ra thì hai con này đều có cái tính năng chống nước, có nghĩa là trẻ em mà đi nước hoặc đi mưa nhẹ thôi thì là vẫn có thể chống nước được. Hai con này đều dùng mạng Internet bằng cách là dùng sim 4G hoặc là kết nối Wi-Fi, đều dùng được các bạn nhé. Rồi, như vậy về cấu hình thì các bạn rõ ràng thấy là con S8 này có cấu hình lớn hơn so với cái con E1 này. Mình sẽ cho con S8 này 1 điểm. Tiếp theo mình cùng các bạn sẽ so sánh một số cái tính năng quan trọng mà một chiếc đồng hồ định vị trẻ em phải có. Tính năng đầu tiên đó là tính năng gọi khẩn cấp, có nghĩa là sao? Con chúng ta cần việc gì chỉ cần nhấn giữ cái nút nguồn này, nhấn giữ cho tới khi nào đồng hồ rung lên. Rồi, đồng hồ rung lên rồi là chúng ta sẽ chờ xem đồng hồ có kết nối được với điện thoại của bố mẹ hay không. Rồi, các bạn nhìn thấy chưa? Nó đã tự động kết nối được tới đồng hồ của bố mẹ rồi. Như vậy là cái tính năng SOS của con S8 này là ok các bạn nhá. Tiếp tục mình sẽ test cái tính năng gọi khẩn cấp của con E1 này cũng bằng cách nhấn giữ cái nút SOS hay là cái nút nguồn bên tay phải này tới khi mà đồng hồ rung lên. Rồi, rung lên rồi và chúng ta sẽ chờ một lúc xem con E1 này có kết nối tới điện thoại bố mẹ không. Đấy, các bạn nghe thấy không? Có kết nối rồi nhá. Tất nhiên là cách kết nối của con E1 nó hơi khác một chút, đó là nó kết nối thông qua báo động bằng phần mềm. Đấy, các bạn thấy không?
điện thoại lên thì lập tức là nó sẽ vào đây. Đấy, nó sẽ vào cái báo động luôn. Đấy, bố con là đang báo động tới bố mẹ đang cần bố mẹ trợ giúp, thì chúng ta sẽ bấm vào xem. Thì chúng ta sẽ bấm vào đây, chúng ta sẽ biết được định vị con của chúng ta đang ở vị trí nào, và chúng ta cũng có thể là gọi điện lại trực tiếp cho con để xem tình hình như nào. Như vậy về cái tính năng SOS của cả hai con này là ok như nhau. Mình sẽ cho hai con này mỗi con 1 điểm. Tiếp theo mình sẽ test cái tính năng gọi thoại của hai con này. Hai con này thì đều có cái tính năng gọi điện thoại thông thường như các cái điện thoại thông thường các bạn nhé. Nhưng mà nó có thêm cái tính năng gọi hội thoại, có nghĩa là gọi video đấy. Thì bây giờ mình sẽ test cái tính năng của con S8 này trước này. Gọi từ đồng hồ sang điện thoại đều được, hoặc là gọi từ điện thoại sang đồng hồ đều được nhé. Bây giờ mình sẽ test cái tính năng là gọi từ đồng hồ sang điện thoại. Đây, các bạn sẽ vào cái mục điện thoại. Đây, các bạn sẽ gọi này. Đây, các bạn sẽ bấm vào cái biểu tượng này. Chúng ta sẽ gọi này. Và muốn gọi call video thì các bạn lưu ý là đồng hồ của chúng ta cũng như điện thoại cần phải kết nối internet các bạn nhé. Các bạn có thể kết nối qua 4G hoặc là wifi đều được. Các bạn thấy không? Gọi không có tín hiệu, không nhận. Đấy, điện thoại không nhận. Đây, mình sẽ xem lại xem nào. Đây, con này đang kết nối 3G, 4G đây rồi, là có mạng rồi nhưng mà không nhận. Thì cái vấn đề này nó nằm ở chỗ phần mềm các bạn ạ. Là các bạn cần phải bật sẵn cái phần mềm này lên. Các bạn cần phải bật sẵn phần mềm lên thì nó mới mở được. Đây, các bạn bật sẵn cái phần mềm của con S8 này lên. Rồi các bạn bật sẵn như này thì chúng ta sẽ gọi lại xem có được không nha. Đấy, các bạn thấy không? Bật sẵn phần mềm lên thì gọi mới được. Ok. Đấy, khi mà gọi thì lập tức là điện thoại cũng như là đồng hồ hai cái kết nối với nhau và nó có hình ảnh luôn các bạn nhé. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Hình ảnh giống như các bạn gọi call video Zalo ấy. Ok. Hơi bất tiện một chỗ là phải bật sẵn phần mềm lên. Mặc dù là mình có cài đặt trong điện thoại này là kích hoạt cái phần mềm này ở cái chế độ là đẩy lên trên cùng, lên cái ứng dụng cao nhất, nhưng mà nó không tự kích hoạt được. Đấy, không hiểu sao nữa. Bây giờ mình sẽ gọi ngược lại từ điện thoại sang đồng hồ xem nhé. Các bạn bấm vào đây. Đó, gọi luôn. Đối với điện thoại mà gọi sang đồng hồ thì nó kết nối rất nhanh. Nhưng mà từ đồng hồ sang điện thoại thì phải bật sẵn phần mềm lên. Hơi bất tiện đúng không ạ? Ok. Xong về cái tính năng gọi call video của con S8. Bây giờ chúng ta sẽ test cái tính năng gọi call video của con E1 này. Đây, chúng ta sẽ vào cái mục gọi cuộc gọi đây. Và chúng ta sẽ gọi từ đồng hồ sang điện thoại. Chúng ta sẽ chờ xem. Đấy, có tín hiệu từ đồng hồ rồi, nhưng điện thoại không kết nối này. Vấn đề nó cũng vẫn nằm ở phần mềm. Các bạn vẫn phải bật sẵn cái phần mềm này lên. Đây, bật sẵn cái phần mềm này lên thì mới kết nối được. Hơi bất tiện. Đây, chúng ta sẽ gọi lại xem nào. Đó, các bạn thấy không? Phải bật sẵn cái phần mềm này lên thì mới kết nối được các bạn nhé. Còn nếu mà không bật sẵn lên thì chúng ta sẽ không thể kết nối được. Rất chi là bất tiện luôn. Đó. Các bạn nhìn thấy là khi mà gọi thì lập tức là hình ảnh nó sẽ truyền cho nhau. Ok. Như vậy là gọi từ đồng hồ sang điện thoại. Ok, bây giờ mình sẽ gọi ngược lại từ điện thoại sang đồng hồ. Đó, các bạn thấy không? Đối với gọi mà từ điện thoại sang đồng hồ thì chúng ta rất đơn giản thôi, rất nhanh thôi, nó không bị trễ hoặc là như thế nào. Đấy, còn nếu mà từ đồng hồ mà sang điện thoại thì bắt buộc trên điện thoại chúng ta sẽ phải bật phần mềm lên. Có thể là do cái điện thoại của mình nó không tương thích. Đấy, thì mình nghĩ là hãng, kể cả hai hãng này nên sửa lại cái phần mềm để làm sao nó có thể tương thích được tất cả các cái điện thoại trên thị trường. Ok, về cái tính năng gọi call video thì mình thấy hai cái đồng hồ này đều tương đương nhau, thì mình sẽ cho mỗi đồng hồ 1 điểm. Rồi, một cái tính năng khá hữu ích nữa đó là tính năng định vị. Thì để định vị chuẩn xác nhất thì hai đồng hồ này phải bắt được cái định vị vệ tinh. Mà muốn bắt được định vị vệ tinh thì chúng ta cần phải ra ngoài trời, chứ nếu mà chúng ta ở trong nhà thì nó sẽ không định vị được vệ tinh. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng test cái tính năng định vị vệ tinh ở ngoài trời, xem hai cái đồng hồ này nó có chuẩn xác hay không các bạn nhé. Và bây giờ mình sẽ định vị xem là cái mình đang ở vị trí nào bằng cách là định vị trên điện thoại các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ định vị này. Rồi, đây chính là cái vị trí của mình đây. Thì mình sẽ mở cái vị trí bản đồ vệ tinh này cho các bạn dễ xem này.
Thì đây chính là cái vị trí mà mình đang ở đây các bạn nhé. Đấy. Đó, thì ở bên cạnh này là một cái ngôi trường. Đây là ngôi trường Chuvana. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái phần mềm con S8 lên này. Rồi vào chỗ định vị này. Chúng ta sẽ định vị xem. Rồi, ok, định vị lại xem nào. Đây, đúng rồi. Thì các bạn có thể thấy ở đây. Đây, các bạn có thể thấy ở đây. Đây chính là cái vị trí của mình đang đứng. Đó, thì cái con S8 này nó cũng bắt được cái tín hiệu vệ tinh, thì là nó cũng định vị tương đối chuẩn luôn các bạn nhé. Đấy, tương đối chuẩn. Thì ở bên cạnh nó là cái trường Chuvana đây. Ok, về S8 thì ok rồi. Bây giờ bật cái phần mềm của con M1 này lên. Rồi chúng ta cũng vào cái chế độ định vị. Đấy. Thì chúng ta sẽ định vị xem. Đó. Và chúng ta sẽ vào cái mục xem vệ tinh này. Cái con M1 này ở trên cái phần mềm của nó có chế độ xem vệ tinh này, nó sẽ tiện hơn rất nhiều các bạn nhé. Cái con S8 kia nó không có cái chế độ xem vệ tinh này. Chúng ta sẽ chờ một lúc để nó định vị lại xem. Ok, nó đã định vị xong rồi các bạn nhé. Đây, nó đã định vị xong này. Thì các bạn nhìn thấy đây, đây chính là cái vị trí này. Đúng là cái vị trí mà mình đang ở đây. Đó, cái lúc mà mình định vị điện thoại là nó cũng nằm ở cái góc này. Đó, thì bên cạnh nó là một cái trường Chuvana. Các bạn nhìn thấy không? Như vậy là các bạn có thể thấy là cái con M1 và cái con S8 này, về tính năng định vị của nó thì khi mà nó bắt được cái sóng vệ tinh thì nó định vị tương đối chuẩn các bạn nhé. Mình sẽ cho hai con này mỗi con 1 điểm. Tiếp theo mình sẽ test các cái tính năng, đó là nghe lén, chụp lén, quay lén của hai cái đồng hồ này các bạn nhé. Đây là 3 cái tính năng khá hữu ích đối với phụ huynh để giám sát con em chúng ta. Thì đầu tiên chúng ta sẽ test 3 cái tính năng này với cái con S8 này trước. Thì các bạn muốn test thì các bạn sẽ phải bật cái phần mềm lên. Bật phần mềm của con S8 này lên đã. Đầu tiên các bạn muốn nghe lén thì các bạn sẽ vào mục liên hệ, các bạn sẽ vào trò chuyện đây và các bạn sẽ bấm vào cái nút dấu cộng này. Nghe lén thì các bạn sẽ bấm vào đây. Đấy, bấm vào cái biểu tượng này, sau đó nhấn xác nhận. Và nó sẽ gửi một cái lệnh ghi âm tới cái đồng hồ S8 này. Và con S8 thì lập tức nó sẽ ghi âm trong vòng 10 giây. Và sau 10 giây thì lập tức nó sẽ gửi lại điện thoại phụ huynh của chúng ta cái đoạn ghi âm đấy. Nó hơi tiếc là đây, các bạn nhìn thấy là nó đã gửi lại đây. Đây là cái đoạn ghi âm nó đã vừa gửi lại đây. Mình sẽ bật lên cho bạn xem này. Và nó sẽ gửi một cái lệnh ghi âm tới cái đồng hồ S8 này. Và con S8 thì lập tức nó sẽ ghi âm trong vòng 10 giây. Và sau 10 giây thì lập tức nó sẽ gửi lại. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Nó ghi âm chỉ có 10 giây thôi, có nghĩa là cái câu nói chưa kịp hết thì nó đã ngắt rồi. Nó là hơi bất tiện. Con này nó ghi âm quá ngắn luôn. Các bạn chụp lén thì các bạn bấm vào đây, chụp lén, xác nhận. Các bạn quay lén các bạn cũng bấm vào đây. Đấy, quay lén xác nhận. Và nó sẽ gửi một cái lệnh sang cái đồng hồ. Và đồng hồ sẽ lập tức nó sẽ chụp bằng cái camera. Sau khi nó chụp xong thì lập tức nó sẽ gửi về đây. Hoặc là quay lén các bạn cũng bấm vào đây. Đấy, xác nhận thì lập tức là nó sẽ gửi. Đó, lệnh video gửi thành công. Và nó cũng sẽ quay cho một đoạn video ngắn trong khoảng vài giây. Đó, thì sau đó là nó sẽ gửi lại điện thoại của bố mẹ. Tuy nhiên không hiểu sao là với cái con S8 này mình cũng mới mua được hơn tuần, nhưng mà cái tính năng về chụp lén, nghe lén này không hiểu nó bị lỗi gì ấy. Ok, nói chung là mình ghi nhận với cái con S8 này đều có đầy đủ 3 tính năng: nghe lén, chụp lén và quay lén các bạn nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ test 3 cái tính năng này trên con M1 này. Thì chúng ta cũng sẽ bật cái phần mềm của con M1 này lên đã. Để nghe lén thì các bạn sẽ bấm vào người bảo vệ và các bạn sẽ bấm vào cái chỗ lắng nghe bé này. Đấy, các bạn bấm vào đây lắng nghe bé nhé. Thì các bạn sẽ chờ một lúc để cho điện thoại của bố mẹ kết nối tới đồng hồ của bé. Sau khi mà kết nối xong thì lập tức đồng hồ sẽ tự động nhận cuộc gọi. Nhận cuộc gọi. Đó, bây giờ mình mở loa ngoài các bạn nghe này. Các bạn nhìn thấy đồng hồ của bé không hề có một cái tín hiệu gì phát ra nhé. Đấy, nó nhận cuộc gọi rồi. Như vậy là bất kỳ một cái âm thanh nào xung quanh cái đồng hồ của con chúng ta nó sẽ được ghi lại và nó sẽ truyền về cái điện thoại của bố mẹ. Gần như đây là một cái việc mà mình gọi điện thông thường thôi, nhưng mà con của chúng ta sẽ không biết là chúng ta đang nghe lén con chúng ta. Và khi mà con chúng ta bật điện thoại lên, bật đồng hồ lên này, thì nó chỉ báo là đồng hồ đang bận thôi. Đó, nó không hề có một cái thông báo gì cả.
Các bạn lưu ý là cái tính năng nghe lén này với cái tính năng gọi là khác nhau. Nếu mà các bạn bấm tính năng gọi thì lập tức con của chúng ta sẽ biết là bố mẹ đang gọi, còn tính năng nghe lén thì nó cứ âm thầm, nó ghi âm thanh thôi. Đó, các bạn chờ một lúc này. Đây là mình đang bật tính năng gọi nhé. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Bật tính năng gọi thì đồng hồ con của chúng ta nó sẽ báo là bố mẹ đang gọi. Nếu mà con chúng ta muốn nghe thì chúng ta bấm nghe, còn không thì thôi. Đó. Đây là hai cái tính năng nó khác nhau ở cái đấy. Như vậy là với cái tính năng nghe lén của cái con E1 này thì cái thời gian nghe thoải mái hơn. Các bạn nghe thoải mái cho tới khi nào hết tiền thì thôi. Rồi các bạn mà muốn chụp lén thì các bạn sẽ bấm vào chụp ảnh từ xa đây. Và các bạn sẽ nhấn vào cái nút bắt đầu chụp. Thì lập tức là lệnh gửi, lệnh chụp ảnh nó sẽ gửi tới đây, tới đồng hồ, và đồng hồ nó sẽ chụp ảnh xong nó gửi lại. Đây các bạn nhìn đây, nó gửi lại đây. Đây mình sẽ lật cái đồng hồ này, mình chụp lại cái bức khác nhé. Đây mình lật đây, mình chụp này, gửi lại này. Đó, bạn chờ một tí. Đấy các bạn nhìn thấy không? Đây nó gửi lại cái bức ảnh đây. Đây là cái bức mà nó vừa chụp, nó gửi đây. Rất chi là tiện đúng không? Rồi bây giờ còn cái tính năng quay lén của cái đồng hồ này thì các bạn sẽ vào cái mục trang chủ đây. Các bạn vào cái mục con của chúng ta, các bạn bấm vào dấu cộng, các bạn sẽ vào cái giám sát video đây. Đó, thì cái điện thoại của chúng ta sẽ kết nối tới đồng hồ con của chúng ta. Đấy, kết nối một cách rất chi là âm thầm. Đó các bạn nhìn thấy không? Đây các bạn nhìn thấy đồng hồ này, nó không hề hiển thị một cái gì ở trên mặt đồng hồ cả, nên con của chúng ta cũng không biết là chúng ta đang quay lén. Đấy, quay đây. Các bạn nghe thấy tiếng rội là do đồng hồ và điện thoại mình đang để gần với nhau nên nó bị vang rội là như vậy. Còn nếu con chúng ta có bật đồng hồ lên thì nó chỉ là thông báo. Đây, nếu con chúng ta có bật đồng hồ lên thì nó chỉ thông báo là đang xử lý số liệu thôi. Đó, nên là con chúng ta cũng sẽ không để ý cái việc là chúng ta đang quay lén. Đó, rất tiện đúng không? Ok, và quay lén này thì chúng ta quay thoải mái nhé. Như vậy là mình vừa mới test cho các bạn xong về cái tính năng là nghe lén, chụp lén, quay lén của cả hai cái đồng hồ này. Thì rõ ràng với cái con E1 này nó nhỉnh hơn rất nhiều. Đấy, nhỉnh hơn rất nhiều so với cái con S8 này. Như vậy mình sẽ cho con S8 này là 1 điểm. Còn đối với con E1 này mình sẽ cho 2 điểm. Tiếp theo, bây giờ mình cùng các bạn sẽ đi sang cái bước so sánh. Đó là so sánh về linh kiện bên trong của hai chiếc đồng hồ này. Rồi, mình đã mở hai chiếc đồng hồ này ra rồi. Thì đây là con S8 này, các bạn nhìn thấy ở bên trong của nó này. Dưới này là cái màn hình của nó các bạn nhé. Trông cũng khá xịn sò ra gì đấy. Còn đây là con E1. E1 thì các bạn cũng đã chiêm ngưỡng từ cái video trước rồi. Thì hai con này về cơ bản là nó tương đương nhau. Hai con này về cái vỏ của nó thì là cũng tương đương nhau. Tiếp theo chúng ta sẽ so sánh về pin. Thì đây là pin của con E1, còn đây là pin của con S8. Thì các bạn nhìn thấy là cái con S8 thì trông có vẻ nó lớn hơn một chút thôi nhé các bạn nhé. Bởi vì cái dung lượng nó công bố là 920 mAh, còn cái con E1 này nó chỉ có 780 này. Thì các bạn nhìn thấy ở đây cái con E1 này, đây cái thông số đây, các bạn nhìn thấy nó ghi tương đối rõ ràng luôn. Con E1 nó ghi là 780, đúng như là thông số công bố này. Còn cái con S8 này, ở đây trên pin nó ghi tới tận 1000 mAh, trong khi đấy nó lại công bố là có 920. Nhà sản xuất lại công bố lại khiêm tốn thế nhỉ. Mặt đằng sau của con S8 thì không có gì, nhưng mà mặt đằng sau của con E1 này thì có đầy đủ các cái thông số của nhà sản xuất pin này luôn này, các bạn nhìn thấy không? Nhìn trông có vẻ nó chất hơn. Ok, đây cái dây cáp này, các bạn nhìn thấy cái dây cáp này. Dây cáp của con E1 thì nó cứng cáp, dày dặn hơn. Còn cái cáp của con S8 thì có vẻ nó mỏng hơn. Tiếp theo chúng ta sẽ so sánh về cái mạch in của nó. Thì bên tay phải của mình là con E1, bên tay trái là con S8. Thì các bạn nhìn tổng quan sơ qua thì hai cái mạch này, bản thân mình thấy là cái main mạch của nó là khá chất lượng luôn. Bởi vì mạch này là mạch đen và cái phíp của nó là phíp thủy tinh, khá chất lượng luôn, nhìn khá chất. Bây giờ mình sẽ xem trước với con S8 này trước các bạn nhé. Đấy, jack các thứ cũng gần giống như kiểu cái jack của các cái linh kiện của Apple luôn. Cái phần nào tất cả các linh kiện nó đều được bọc bằng cái tấm kim loại để tránh nhiễu này. Đấy, các cái khối kim loại này. Rồi bây giờ mình sẽ xem về cái con E1 này. Con E1 này các bạn xem rồi, thế nhưng bây giờ mình sẽ cho các bạn xem lại. Thì các bạn nhìn thấy nó cũng không khác gì cái con S8 đâu.
Cái linh kiện các thứ nó giống hoàn toàn so với các cái linh kiện mà thiết kế trong các cái con iPhone của Apple đấy. Đây, mình đã mở cái nắp của cái con E1 này ra đây rồi. Các cái con chip nó đều có cái keo tản nhiệt này các bạn này. Với những con mà linh kiện nhỏ xíu như thế này mà hoạt động với cái hiệu suất cao thì nó tỏa nhiệt ra cũng khá lớn. Đây các bạn nhìn thấy không? Đây, các cái con chip đều có keo tản nhiệt hết. Đây, các bạn có thể nhìn thấy đây. Cái mã của con chip xử lý chính của con E1 này thì mã là SL8521E các bạn nhé. Còn đối với cái con S8 này thì mình thấy là con chip nó nhỏ xíu hơn này. Đấy, mã nhỏ xíu hơn. Thì mã của nó là SL8521ET. Con E1 thì chip xử lý nó to hơn. Còn bên cạnh đây nó là một con ROM, cái bộ nhớ ROM của nó. Cái bộ nhớ ROM của cái con E1 này thì nó chỉ có 512 nên nó nhỏ hơn. Còn cái của cái con S8 này nó 4GB nên trông nó to hơn. Nhưng quan trọng nhất nó là cái con xử lý này. Ok, về chất lượng linh kiện thì mình thấy hai con này nó dùng các cái linh kiện gần như là tương tự nhau. Và main mạch của nó thì mình thấy là cũng khá xịn sò đấy. Xịn sò hơn rất nhiều so với các cái loại đồng hồ khác trên thị trường. Tuy nhiên về pin thì mình thấy là cái pin của con E1 này trông có vẻ nó chuẩn hơn, nó ngon hơn. Và thực tế mình test thì cái thời gian sử dụng của hai con này gần như là tương đương, mặc dù cái công bố pin của con S8 này dung lượng nó lớn hơn. Như vậy để chấm điểm cho phần cứng thì mình vẫn cứ cho hai con này mỗi con 1 điểm. Rồi, và bây giờ các bạn nhìn trên màn hình thì đây là cái bảng điểm mà mình đã chấm từ đầu video tới giờ. Thì hy vọng qua cái phần đánh giá so sánh này sẽ giúp ích cho tất cả các cái bậc phụ huynh có một cái sự lựa chọn tốt nhất để mua cho con em mình một chiếc đồng hồ ưng ý phù hợp với gia đình của chúng ta. Và đối với bản thân mình thì mình đã dùng cái con E1 này cũng được hơn 3 tháng rồi. Còn con S8 này thì mới mua được hơn 1 tuần. Thì cảm nhận của mình với cái con E1 này thì mình thấy là chất lượng khá ok. Nó hoạt động khá ổn định luôn, cũng chưa có cái hiện tượng gì hỏng hóc xảy ra cả. Nó chỉ có mỗi cái phần mềm, đó là cái việc gọi call video từ đồng hồ sang điện thoại của bố mẹ thì phải bật sẵn cái phần mềm lên. Cái con S8 này nó cũng bị hiện trạng như vậy. Mình nghĩ là các hãng nên nâng cấp cái phần mềm để làm sao mà khi mà con chúng ta gọi đến điện thoại của bố mẹ thì tự động nó có thể kết nối được mà không cần phải bật sẵn phần mềm lên. Còn lại mọi thứ khác thì mình thấy là khá ok, nó hoạt động đúng tính năng của một chiếc đồng hồ định vị thông minh. Và tất nhiên nếu như mà lựa chọn thì mình sẽ lựa chọn những cái gì mà mình đã trải nghiệm rồi. Đó là con E1 mình đã sử dụng, mình thấy nó ổn định thì mình vẫn sẽ lựa chọn và mình sẽ tiếp tục trải nghiệm cái con S8 này xem như thế nào. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.